Nào ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong. Thế thôi, còn nhớ chút thế thai nhân tình đó. Hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Yêu đuối em khóc bao tháng ngày bão giông, thương những chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau. Hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Nào ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong. Thế thôi, còn nhớ chút thế thai nhân tình đó. Hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Yêu bão giông, thương những chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau. Hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Trời ơi, cả nhà đi đâu hết, bỏ cháu tôi tội nghiệp vậy nè. Nội quá, nhà đâu mà xây tường kín mít rồi. Ngồi đây. Trời ướt hết sao mà ông la cho được. Ở ngoại rửa chứ ha. Ơi má đây. Để ngoài rửa. Ủa đâu rồi? Trời đất, sao lại rửa bằng nước lạnh? Nó làm gì kỳ vậy má? Sao kỳ? Trời ơi, nó tím hết trơn rồi nè. Nước sông Sớm Mai thì lạnh thiệt, chứ nước Phong Tên thành phố sao mà lạnh? Không lạnh với má nhưng mà lạnh với nó. Phải lấy nước ấm mà rửa chứ. Chị gái đâu không biết nữa. Ngoại vô ý quá à. Cô ngoại xin lỗi nha. Trời ơi, con nít mà má để quạt tận mặt, có ngày đó chết ngạt á. Tụi bay bày đặt nhiều chuyện quá. Ở dưới quê tao, gió đồng gió sông lồng lộng, có đứa nào sao đâu. Thôi xuống bán hàng đi, để má coi cháo cho. Chị gái ơi. Dạ. Chị đi đâu vậy? Dạ, em lên lầu phơi đồ cho em bé. Lần sau tôi xuống bán hàng, chị nhớ trực thường xuyên ở đây giùm tôi nha. Trời ơi, má đừng có bồng ngang phè phè như vậy. Phải nghiêng cái đầu lên. Sách họ dạy em mình bồng ngang bé thở không có tự nhiên, dễ bị viêm phế quản. Đó, vậy mới đúng nè. Ngày xưa má không biết gì khoa học hết á, mà má sanh 4 đứa tụi bay, má nuôi hết 4 đứa có sao đâu. Má có lý của má, nhưng không lẽ sách của các nhà khoa học viết sai à? À, lát anh Quảng tới đón má với nội em Phước đi chùa. Má nhớ chuẩn bị nha. Chị khỏi phải làm gì hết, chỉ để ý thằng nhỏ thôi. Bả làm theo kiểu nhà quê là chết tôi đó. Dạ. Mẹ cha bay, mới nhập hộ khẩu ở thành phố được mấy ngày mà đã chê tao nhà quê. Phước đâu có chê ngoại á, Phước thương ngoại á. Vợ mày nó đang giữ con ở trên lầu á, ra ngoài coi buôn bán ra sao, cứ ngồi đó mà chơi bài hoài. Ở ngoại có người làm rồi,
Con ra làm gì cho mệt. Chừng nào có công việc quan trọng mới kêu tới con. Sao giờ này chồng Lộc nói tới mà chưa thấy tới kìa? Chắc ảnh bận thu xếp công chuyện. Ngày làm ăn mà chở hai bà đi chùa như vậy là quá nhiệt tình rồi còn gì. Hai bà già có nhà không em? Dạ có, mời anh vào. Con chào má. Chào. Chào anh. Bà già có nhà không Ngọc? Dạ đem lên mời. Thôi khỏi, để anh lên chào rồi mời luôn. Dạ. Con ở đây coi hàng để má. Thằng cha này đậu rầy biết điều dữ ha. Anh ra coi tiệm đi, để em coi lại sổ sách một chút. Làm theo lời vợ riết rồi phát bệnh luôn. Đúng rồi, rảnh rang quá rồi phát bệnh đó. Má mày cứ cưng chiều mày quá mà. Không cho ra phơi nắng nè, phơi gió nè. Nhìn cái mặt à, cứ trắng bệch ra. Ngoại xót con quá. Dạ, thường thì chị ấy hiền lắm, nhưng mà động đến thằng Phước mà làm sai ý chỉ là chỉ la liền. Ai cũng phải sợ. Như ông bà mình nói, giữ như bà đẻ mà. Mà cũng phải vậy mới giữ gìn được cục cưng của ngoại chứ. Trời đất, chị để nó nằm nôi ẩm riết hư đó. Hư Dạ chào dì ạ. Dì vẫn chưa chuẩn bị đi à? Dạ. Nè, ngoại đi chơi với Phước ở nhà chơi với dì gái nha. Rể lớn của tôi, mời chị em mình đi chùa. Dạ cảm ơn. Dạ con nghe nói dì lên xin gửi biếu dì bộ đồ ở nhà Mai, gọi là tình nghĩa. Cô cậu làm tôi khó xử quá. Chị cứ nhận đi cho cháu nó mừng. Con cái trong nhà không mà. Cảm ơn cô cậu. Lẹ lên đi chị. Dạ. Hay là anh đưa kế hoạch chi tiết, em sẽ cung cấp hàng cho anh. Còn tiền chuyên chở thì không thành vấn đề đâu. Alo, Thành Lợi nghe. Tám đây. Anh đang ở tiệm hả? Có chuyện gì không? Ở nhà. Hôm nay không có hàng. Nghỉ làm chơi với chú Mười. Sao không có hàng? Nhiều chứ. Chuyện dài. Tiện có chú Mười, anh với chú Mười muốn gặp em. Nói chuyện riêng với em được không? Trời ơi, toàn người nhà, gặp lúc nào nói chuyện không được. Con tới liền nhà thằng Tám được không con? Chuyện quan trọng đó. Dạ, con sẽ tới. Hàng cầm vận chuyển rất nhiều, anh điều hành không biết sao mà anh Tám nói không có, ở nhà nghỉ. Anh đã thuê người khác, giá công rẻ mềm hơn, và họ không xốc mũi vô chuyện cửa hàng. Anh làm vậy sao không nói với em? Chuyện nhỏ, có việc gì nói. Thôi được rồi. Xét về góc độ kinh doanh thuần túy, đỡ được mấy trăm bạc lương thì anh có lý. Em sẽ nói vào lúc khác. Không mà lại trách em chuyện gì cũng lớn ác anh. Lấn hoài cho nghỉ chơi, ngán gì. Con có nhớ cái lần khi con mời Dượng lên Sài Gòn giúp chuyện làm ăn. Dượng đã nói 10 đâu này á, bạn bè, con cháu ruột thịt, lúc hoạn nạn ở đâu kêu một tiếng á là tới liền. Còn khi giàu có thịnh vượng, có kêu tới Dượng cũng đứng đằng xa mà nhìn. Con còn nhớ không? Có chuyện gì mà Dượng cứ phải rào trước đón sau vậy? Vì Dượng bắt đầu lo cho con, lo hơn cả hồi con lần đầu bỡ ngỡ lên Sài Gòn. Anh đã kể hết chuyện của tiệm cho chú Mười nghe rồi. Nhưng có chuyện gì trầm trọng đâu. Việc đáng lo nhất là vụ bà Lộc, bà Thọ gây áp lực đòi hùng vốn vô. Em đưa ra quy chế kinh doanh, khống chế được hai bả không tự tung tự tác. Tưởng mệt, giờ cũng êm rồi. Thậm chí cái vụ mà anh cự bà Lộc bữa trước á, cả hai bả đều gọi điện thoại xin lỗi em. Thằng Phát tự tiện thuê người khác thay thằng Tám để làm việc vận chuyển giao hàng. Con biết không? Trước khi tới đây, con đã hỏi ảnh. Con giận lắm, nhưng chỉ ngán hai bà chị kia, chứ Phát con sẽ thuyết phục được. Hai bả cũng mới thay thêm 2 người nữa ở cái tiệm dưới đó. Con biết chứ. Việc hai bả chọn người hợp với mình, dù biết động cơ không hay, nhưng cũng đành chịu. Theo con đây là chuyện nhỏ. Điều quan trọng là họ vẫn phải tạo ra lợi nhuận để chính họ cũng có lợi.
Hai việc thọc phá từ trong ra chỉ thiệt thòi tới họ thôi. Được vậy, thêm sự yên ấm trong nhà thì con thấy mình cũng đạt được mục đích. Có thật sự là yên ổn không? Con thấy việc hai bả xin lỗi con, rồi một người cao ngạo như ông Quảng bỏ cả công việc đưa bà nội bà ngoại thằng Phước đi chùa viếng danh lam thắng cảnh là tốt. Thằng Tám, mày thấy sao? Nếu em đã dừng giận như vậy, chắc có thể là anh mắc bệnh lo xa. Dẫu sao thì Dượng cũng đánh hơi thấy trước cái mùi tai họa. Có thể là tại Dượng già cả, suy nghĩ lệch lạc lẩn thẩn, hơi lo xa. Cảm ơn Dượng với anh Tám đã lo cho con. Thực ra càng làm nên, con lại càng cô đơn lúng túng trước những người gần gũi mình. Nhiều lúc con cũng chẳng biết mình có tỉnh táo hay không, chẳng biết những gì đang chờ mình ở ngày mai nữa. Rằm nào thằng rể tôi cũng chở tôi lên chùa này hết á. Con thích á, thì đi chung, chứ chùa này má quen rồi. Mệt á thì cứ tìm quán cà phê mà ngồi. Má với chị Xui đi chung với nhau, dễ nói chuyện hơn. Dạ, vậy để con ở ngoài này. Hồi nhà tôi lục đục, con không nhìn mặt mẹ, chị không nhìn mặt An, còn tôi bệnh lên bệnh xuống. Nhưng nghe lời thầy, mùng 1 rằm nào tôi cũng đến cúng chùa này. Rồi trời Phật cũng thương chị à. Có con Ngọc làm dâu nhà chị, chứ không cả đời tôi cũng được đi đây đi đó vậy. Chị cứ ở với tôi tới Tết, mỗi tuần tôi sẽ đưa chị đi thăm một chùa. Ở trên này cứ lo cho bầy heo, không biết mấy đứa nhỏ có siêng năng cho ăn tắm táp không. Chậm lên ký tới Tết lớn không kịp, bán không được giá. Lo gì, đã có con gái con rể bù vô rồi còn gì. Tôi không màng đâu, mình còn khỏe, đâu tới lúc cần tụi nó báo hiếu. Nói thiệt chứ chị, đến đêm đêm không nghe tiếng bầy heo kêu ụt ịt, nhớ không ngủ được. Thôi mình vô chị. Xin ông bà làm ơn làm phước. Đang xui lại còn gặp giận con Tám nữa. Anh kỳ thiệt, đã tới chùa cầu Phật mà còn sợ làm phước nữa. Biết đâu Phật thử lòng mình thì sao. Vô đây ông bạn. Dạ. Trông ông quen quen. Anh lái xe cho vợ chồng của Liễu, còn tôi con rể của bà Thành Lợi. Quen mà. Tôi nhớ rồi. Sao ngồi đây một mình vậy? Tôi đưa bà và vợ đi chùa trong này nè. Uống gì? Cà phê đá. Ơi, cho ly cà phê đá nha. Dạ. Tôi cũng chở bà chủ đi cầu cúng. Vợ chồng nhà đó mạnh quá rồi, còn cậu gì? Để khỏi sập tiệm, chết đến nơi rồi. Thiệt hả? Quy đồng vốn, trả lời cao để buôn đĩa ốc. Lẽ ra trúng mấy năm dừng lại thì ăn ngon. Ai dè sai máu. Ẵm gần chục cái villa, mấy chục mẫu đất. Cái dở dang cái không thuê, không bán được. Giờ đang dở khóc dở chết. Alo, Thành Lợi nghe. Dũng hả? Trời ơi, cái vụ thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn gia nhập mạng lưới của ông á, vợ tôi nó không chịu. Thôi để một thời gian nữa tôi thuyết phục dần nghe. Nghe cách trả lời của bà xã
Anh giao nhiệm vụ cho em. Em nghe nói con nít mới sanh 15 ngày rụng rúng là lì lắm đó. Đừng có cứng đầu giống ba làm má buồn nghe con. Thấy cái mặt là thấy nói xấu à. Nhà có con nhỏ mà nó quang quang à. Em xuống coi hàng, anh đi công chuyện, về trễ một chút. Công chuyện gì? Không lẽ làm gì cũng phải khai báo. Vừa phải thôi. Má cũng không quản lý anh dữ vậy. Gì thì gì cũng phải về ăn cơm đó nha. Biết rồi, cấm ăn phở chứ gì. Mấy cái ông này mở miệng ra là cơm với phở không hả? Rồi có ngày cũng có phở mà ăn. Mà cơm thì cũng nguội ngắt hả? Hello Tokyo. Rumbala, Minanateru. Can everybody dance? All right, let me see you dance. All right, let's go. Put your hands together. Are you ready? Let's go. Giới thiệu với em, đây là anh Phát, một đại gia tuổi trẻ tài cao trong làng kinh doanh địa ốc. Còn đây là Phượng Hồng, đây là Trúc Đào, hai người đẹp mới nổi của ba da đỏ này. Tụi em chỉ là người đẹp của riêng em thôi. Thôi, mừng hội ngộ. Hôm nay tôi với ông cùng dẹp hết chuyện đời, chuyện đạo, để vô tư như thời hoàng kim tuổi trẻ. Anh Phát dễ thương ghê ha. Ra ngoài đi. Có chuyện gì? Có bà già Phát và bà già con Ngọc. Em không muốn gặp. Thực ra chuyện được thua trên thương trường đối với anh là chuyện thường. Đời anh bao nhiêu lần lên voi thì bấy nhiêu lần xuống chó. Nếu có điều gì xảy ra, anh chỉ lo cho em thôi. Anh đừng có ca cẩm nữa. Thầy nói á, 1 tháng cúng đủ 10 chùa, hết năm là hết hạn. Anh lo xa làm gì? Đi cầu cúng mà lòng mình không tin thì không có linh ứng đâu. Đi đâu nữa đây? Đây là nhà của vợ chồng con Lộc. Chẳng mấy khi dì lên thành phố chơi. Mời má và dì vô cho biết nhà con, rồi ăn tối luôn. Dạ cảm ơn cậu. Trời ơi nhà đẹp quá. Tôi ở quê mơ cũng được căn nhà này. Mời chị. Trời ơi bộ hết người rồi sao đem mấy mắm lên chân vậy? Modern bây giờ nó vậy đó chị. Không như mình hồi xưa thích chào đẹp má, chào khỏe dì. mạnh. Sao mọi người về trễ quá vậy? Má với dì tranh thủ đi chơi mà con. Ủa con hôm nay không có tiệm bán hàng à? Dạ con có nhờ dì Thọ coi giùm. Về đây hầu gì với má. Con này
Nhiều chuyện. Mắt làm ăn thì cứ làm ăn, lúc nào rảnh mắt tới chơi à. Dạ, chẳng giấu gì. Mấy bữa nữa là đầy tháng cháu Phước. Vợ chồng con kính tặng má và dì bộ áo dài mới để má và dì mặc ngày hôm đó, mừng cho cháu nội, ngoại. Trang à. Dạ. Ra đâu đồ cho khách quý nè. Mời dì, mời má. Cô cậu bày đặt quá. Tụi nó thương mình, tội gì mà không hưởng hả chị? Em về nghe chị Ngọc. Nhớ đóng cửa giùm chị nha. Dạ. Thôi đi nghỉ đi Dượng Mười. Alo, má hả? Dạ. Dạ. Hôm nay má với má chồng con đi chơi rất vui. Giờ về qua nhà chị Lộc, ảnh chỉ giữ lại ăn cơm nên má không về được. Vợ chồng bay với Dượng Mười ăn cơm đi, khỏi chờ má nha. Dạ. Lên đây á, tối ngày cứ bỏ mặt tao ở nhà mình ên đi du hí à. Xong đầy tháng thằng Phước rồi á, tao bắt về dưới chăn heo. Hai ông bà già mới vắng mặt nhau một chút mà đã giận hơn. Bày nói niết á, ai dám giận bả. Mà cái anh Phát đi đâu từ sáng không về làm sao vậy kìa? Hồi đầu lên Sài Gòn, con Ngọc nó ở đây hả? Dạ. Hồi đó còn cô Lệ. Con tính cho Ngọc nó học nghề may để sau này ra mở tiệm. Nhưng má con lại thương quý nó quá nên xin về bển làm con nuôi. Chứ ở đây con cũng chăm sóc nó chu đáo lắm à. Về ở với má là đúng. Mở tiệm may sao mạnh bằng bây giờ. Lại từ con nuôi trở thành con dâu của má, ai bằng. Số con Ngọc cũng may, lên đây được nhiều người thương đỡ đầu. Bây giờ nó ở với chị Xui, quay quần với các anh chị dâu rể đây, tôi mới yên tâm về nó. Chứ từ lúc nó lên Sài Gòn, tôi lo ngày lo đêm, sợ nó rơi vào cạm bẫy xứ phồn hoa đô hội này. Dượng ơi, về ăn cơm đi, nguội hết rồi. Thằng Phát vẫn chưa về hả? Dạ chưa. Mà bả cũng chưa về hả? Ham ăn chơi quá mà. Chuyến này tao cũng đi ăn chơi cho biết à. Thôi mà Dượng đi về má la cho một cái lệ. Tao quyết không sợ vợ. Đi qua bên thằng Tám làm vài ly. Alo, chị Thọ hả? Sao tháng rồi chị lại nộp hết doanh số về đây? Em đã thông báo là khấu trừ phần lời đầu tư cho các chị rồi mà. Tưởng chị Lộc á, đã trao đổi với cô rồi chứ. Ý chị á, là bây giờ mình cần mở mang thêm, nên cứ nộp hết vốn lẫn lời để cho cô tùy ý sử dụng. Chuyện làm ăn phải đâu ra đó. Cần thêm vốn em sẽ bàn bạc để các chị hùn thêm. Còn bây giờ vậy là đủ rồi. Ngày mai các chị lên nhận tiền về nghe. Để chị nói lại với chị Lộc. Không hiểu bà Lộc với ông Quảng bày ra mưu mô gì mà Nịnh để dụ con Ngọc sập bẫy chứ gì. Người như ông bả đời nào có chuyện tử tế. phải thừa nhận con Ngọc nó rất tỉnh. Nó bắt làm lại đúng theo quy củ của nó đặt ra. Nếu loại đi cái thành kiến ngày trước nó từng là con ở, thì phải thừa nhận nó xứng đáng là bà chủ. Vậy chị em tôi là đồ bỏ chắc. Đừng tự ái. Em làm với anh là nhất rồi. Bao nhiêu năm rồi mới nghe anh ca giọng cổ đó. Bây giờ thành đạt, ăn nên làm ra rồi. Không phải bù đầu lo cơm áo gạo tiền như trước nữa.
nên cũng thoải mái tính tình. Trước kia nhiều lúc mệt, tức anh muốn chết, muốn bỏ nhau quách cho nhẹ nợ. Nhưng bây giờ không có anh, chắc chết thiệt quá. Thiệt, trước kia nhiều lúc anh ăn ở không phải với em, với má, với thằng Phát, với con Ngọc nữa. Bây giờ nghĩ lại mới thấy mình tệ quá. Ủa, anh mà cũng cắn rứt lương tâm nữa hả? Từ ngày tham gia làm ăn, anh bắt đầu thấy sợ. Nếu mình bất nhân, ắt có ngày quả báo. Em cũng lo. Hay là anh dừng kiếm chác lại, tới đó là đủ rồi. Em đừng lo, tụi anh cũng nuôi ô dù che chở cho mình chứ. Chị Ngọc về ăn cơm. Dọn đi, tôi không ăn đâu. Dạ. Hai bà về trễ vậy? Được vợ chồng anh Quảng cho đi coi thành phố về đêm đẹp quá. Má và dì ngủ ngon con về. Khi nào má và dì cần đi đâu cứ nói, con sẵn sàng phục vụ à. Xin phép má, con về. Chị có đứa con rể tốt quá. Con dâu tôi cũng không có chỗ nào mà chê được. Dừng lại.